Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến mảnh đất mới của Ali, một cảnh tượng khiến tất cả mọi người đều bất ngờ đang diễn ra trước mắt. Ali vừa đi giải quyết công việc trở về. Nhưng khi chiếc xe vừa dừng lại trước khu đất, anh lập tức nhận ra có điều gì đó không ổn. Phần nền mà cả gia đình đã mất nhiều ngày san lấp, đào móng và bỏ rất nhiều tiền để chuẩn bị, giờ đây lại bị chiếc máy xúc cào tung lên. Đất bị xới thành từng đống. Những vị trí trước đó đã được san phẳng gần như không còn nguyên vẹn. Ali lập tức chạy đến phía người lái máy xúc. Anh hét lên: "Mảnh đất bị phá hỏng hết rồi. Dừng lại đi. Đất của tôi bị phá hết rồi." Đúng lúc Ali đang nổi nóng, Askan chạy đến ngăn lại. Anh nói: "Kỹ sư đã ra lệnh làm như vậy." Nhưng Ali vẫn không thể chấp nhận. Anh chỉ xuống mặt đất. "Tôi đã bỏ rất nhiều tiền vào chỗ này. Các anh phá hỏng hết mảnh đất của tôi rồi." Người tài xế máy xúc cũng cố giải thích: "Tôi đến đây theo lệnh của kỹ sư. Tôi chỉ làm những gì được yêu cầu." Nhưng trong mắt Ali lúc đó, mỗi gầu đất bị xúc lên đều giống như tiền của mình đang bị ném đi. Anh nói: "Tôi đã bỏ quá nhiều tiền vào đây." Parisa thấy chồng ngày càng tức giận liền bước tới khuyên: "Ali, bình tĩnh lại. Anh không nên cãi nhau với tài xế." Askan cũng nói: "Kỹ sư đã lên kế hoạch cho việc này. Anh không nên tức giận với tài xế. Anh ấy không có lỗi." Ali đứng im một lúc. Có lẽ chính anh cũng nhận ra rằng người lái máy xúc chỉ đang làm theo chỉ dẫn. Cuối cùng, Ali hạ giọng: "Xin lỗi, anh cứ tiếp tục làm đi." Anh giải thích rằng: "Hôm nay tôi không có nhiều thời gian. Tôi còn phải đưa Parisa đi khám." Askan lại nhắc: "Đừng cãi nhau nữa. Kỹ sư đã yêu cầu làm như vậy." Nhưng dù đã xin lỗi tài xế, Ali vẫn không thể ngừng nhìn vào khu đất với vẻ tiếc nuối. Anh nói: "Nhưng họ thật sự đã phá hỏng chỗ này." Người tài xế chỉ có thể đáp: "Tôi không có lỗi." Ali lập tức quay sang: "Đi lấy điện thoại cho tôi. Anh muốn gọi trực tiếp cho kỹ sư. Bởi nếu đây thật sự là một sai sót trong thiết kế, anh cần một lời giải thích rõ ràng." Ali nói: "Chúng ta đã bỏ quá nhiều tiền vào mảnh đất này. Tôi thuê máy xúc đến đây cũng tốn rất nhiều tiền." Askan cố trấn an: "Đừng lo." Nhưng với Ali, câu "đừng lo" lúc này không còn dễ nghe nữa. Anh quay sang bà Yuda: "Bà ơi, đáng lẽ bà phải gọi cho cháu." Bà Yuda lập tức giải thích: "Bà đã đứng chắn trước xe rồi. Nhưng không còn cách nào khác. Tài xế nói đó là lệnh của kỹ sư. Ông ấy không chịu nghe bà." Chỉ riêng chuyện đó cũng cho thấy bà Yuda đã lo lắng đến mức nào. Nhưng người tài xế không thể làm trái lệnh. Parisa lại nói: "Ali, bình tĩnh một chút." Ali nhìn cô: "Cũng vì hôm nay tôi phải đưa cô đi bác sĩ." Rồi anh nhấn mạnh: "Cô có biết chúng ta đã bỏ bao nhiêu tiền vào đây không?" Đó mới là điều khiến Ali đau đầu nhất. Sai một bước là thêm một khoản tiền, là cả gia đình tiếp tục phải sống trong lều lâu hơn. Ali gọi cho kỹ sư. Không ai nghe máy. Ali nói: "Anh ta không chịu bắt máy. Kỹ sư tự quyết định mà không hỏi ý kiến tôi. Chuyện này sẽ khiến chúng ta tốn thêm rất nhiều tiền." Nhưng dù tức giận đến đâu, những người thợ và tài xế vẫn đang làm việc dưới nắng. Ali cuối cùng nói: "Bây giờ chuẩn bị bữa sáng cho tài xế đi." Parisa lại trách: "Anh chỉ khiến mọi chuyện rắc rối thêm thôi. Chuyện này cũng có một phần lỗi của anh." Ali không muốn tiếp tục tranh cãi. Anh chỉ nói: "Ở đây đang xây dựng. Bây giờ chúng ta sẽ ăn sáng cùng tài xế." Bà Yuda cũng cố chuyển mọi người sang việc khác. "Đừng lo, dụng cụ đang để bên nhà Askan. Bà đã che lại hết để không bị bẩn." Ali bắt đầu tự tay xử lý phần đất bị xới lên. Anh gọi: "Bà ơi, đưa cháu cái xẻng. Đem trà ra đây." Ali cầm chiếc xẻng rồi than: "Cái xẻng trước nặng quá." Anh nhìn lượng đất: "Nhiều đất quá. Chuyện này chỉ khiến chúng ta thêm phiền phức." Nhưng rồi cuối cùng, kỹ sư cũng liên lạc lại.
Sau một cuộc trao đổi khá lâu, Ali nói với bà Hilda: "Bà ơi, cháu đã nói chuyện với kỹ sư rồi. Ông ấy thừa nhận mình đã mắc lỗi. Ông ấy nói sẽ chịu trách nhiệm về phần thiệt hại. Điều đó ít nhất cũng mang lại một chút nhẹ nhõm." Ali nói: "Chúng ta sẽ không phải trả tiền cho phần sửa chữa này. Nhưng tiền không phải thứ duy nhất đã mất. Thời gian cũng đã mất. Công sức cũng đã mất. Và quan trọng hơn, niềm tin của Ali vào bản thiết kế bắt đầu lung lay." Một lúc sau, người kỹ sư trực tiếp đến khu đất. Ông nhìn phần vừa được máy xúc xử lý rồi nói: "Bây giờ chỗ này tốt hơn trước. Anh phải gom toàn bộ đất lại." Ali không hoàn toàn bị thuyết phục. Anh gọi: "Kỹ sư, lại đây xem. Anh phải căng dây để san phẳng khu vực này." Kỹ sư nói: "Ngày mai chúng ta sẽ chuẩn bị xong." Nhưng Ali lập tức phản đối: "Dù thế nào tôi cũng muốn hoàn thành hôm nay. Anh không còn muốn mất thêm ngày nào nữa. Tiếp tục chỉnh lại bản thiết kế đi. Anh thấy thế nào?" Người kỹ sư nhìn khu đất rồi giải thích: "Chỗ này đã thay đổi. Vì vậy bản thiết kế cũng phải thay đổi theo." Điều Ali sợ nhất cuối cùng vẫn xảy ra. Một thay đổi ở phần nền kéo theo thay đổi ở bản vẽ. Ali nói: "Vậy hãy đưa cho tôi vài phương án khác nhau." Anh nhìn kỹ sư rồi nhắc thẳng: "Lần này anh hãy dành thời gian xem xét thật kỹ. Đừng để xảy ra sai sót nữa." Sau những gì vừa xảy ra, Ali không muốn tiếp tục trả giá cho bất kỳ tính toán vội vàng nào. Người kỹ sư chỉ xuống đất: "Thu gom phần đất ở đây. Chúng ta phải xây các hàng gạch bao quanh đến vị trí này." Ali nói: "Tôi cần phương án tốt nhất." "Kỹ sư, hãy bắt đầu sớm. Tôi không còn nhiều thời gian nữa." Kỹ sư lại gọi: "Giúp tôi gom đất." Và một lần nữa, Ali, Askan cùng mọi người phải cúi xuống làm lại phần công việc vừa tưởng đã hoàn thành. Một lúc sau, người kỹ sư và tài xế máy xúc cuối cùng cũng rời đi. Ali nhìn chiếc máy xa dần rồi nói: "Máy xúc đi rồi." Người thợ xây hỏi: "Có vấn đề gì sao?" Ali đáp: "Tôi nghĩ chúng ta phải dùng cuốc để tự san lại chỗ này." Anh hỏi: "Tài xế đi thật rồi à?" Người thợ xác nhận: "Đi rồi. Không còn máy xúc, phần việc còn lại phải dựa vào sức người." Ali gọi: "Parisa, pha trà đi. Chúng ta mệt rồi." Anh nhìn đống đất trước mặt: "Tôi sẽ tự gom số đất này." Sau đó, Ali quay sang Askan: "Anh có quen ai chuyên sửa nền không?" Askan nói: "Có người đã giới thiệu cho tôi." Người thợ xây cũng nói: "Tôi biết một người làm rất giỏi." Ali gật đầu: "Được, nhưng chỗ này chắc chắn sẽ mất nhiều thời gian để sửa." Anh nhìn giờ: "Tôi phải đi sớm. Thử dùng cuốc trước xem sao." Ali lại quay sang người thợ: "Anh lại đây một chút." Người thợ hỏi: "Có chuyện gì?" Ali chỉ vào một góc khu đất: "Tôi muốn xây nhà vệ sinh và phòng tắm." Đó là phần Ali muốn ưu tiên nhất lúc này. Anh nói: "Tôi không có nhiều tiền, nhưng chúng tôi phải ngủ ở đây. Không thể cứ sang nhà Askan mãi được." Ali hiểu rằng một căn nhà hoàn chỉnh có thể mất nhiều tháng, nhưng nhà vệ sinh và phòng tắm thì không thể chờ quá lâu. Trước tiên phải hoàn thiện nhà vệ sinh và phòng tắm. Người thợ đồng ý: "Được, nhưng tôi cần một số dụng cụ." Ali nói ngay: "Được, tôi sẽ đi mượn." Rồi anh tự nhắc lại kế hoạch: trước khi sửa căn nhà chính, phải hoàn thiện nhà vệ sinh và phòng tắm trước. Trong lúc Ali tính toán việc mua vật liệu,
anh lại gọi. Parisa, giúp bà một tay. Rồi cúi xuống nhìn chân. Dép của tôi rách rồi. Parisa lập tức nói. Dép của em cũng rách. Em sẽ đi cùng anh. Ali đáp, đừng làm ồn trước mặt mọi người. Bà Hilda ở gần đó vẫn đang nghĩ đến bữa ăn. Bà còn phải chuẩn bị bữa trưa. Bữa trưa phải sẵn sàng. Ali nói, lấy vòi nước đi. Tôi phải vào thị trấn. Chúng ta vẫn phải tiếp tục san đất. Anh chỉ xuống khu vực vừa sửa. Chỗ này cũng phải làm lại. Rồi Ali nhắc đến bài toán tài chính ngày càng khó. Nếu khoản vay hỗ trợ kết hôn vẫn chưa được giải ngân, có khi chúng ta phải bán xe. Đó là điều anh từng nhiều lần không muốn làm. Chiếc xe giúp Ali đi làm, mua vật liệu, chở đồ. Nhưng trong tình thế hiện tại, nó cũng là một trong số ít tài sản có thể nhanh chóng đổi thành tiền. Ali nhìn Parisa. Cô không cần đi đâu. Nhưng Parisa nói, không, em phải đi. Đi thôi. Ali quay sang người thợ. Anh cần dụng cụ gì? Phải mua những gì? Nhà vệ sinh và phòng tắm nằm cùng một khu vực đúng không? Người thợ nói, tôi cần vòi nước và một số thiết bị khác. Ali ghi nhớ rồi cùng Parisa lên xe. Trên đường vào thành phố, anh quay sang hỏi, tại sao cô cứ đi theo tôi? Parisa đáp, anh đi đâu em cũng sẽ đi. Anh không được bỏ mặc em. Sau những cuộc cãi vã liên tục trong những ngày trước, câu nói ấy khiến không khí giữa hai người phần nào khác đi. Một lúc sau, cả hai đến cửa hàng vật liệu xây dựng. Ali nói, tôi sẽ mượn những thiết bị cần thiết ở đây. Vừa bước vào, chủ cửa hàng đã chào. Xin chào, đừng làm việc quá sức nhé. Ali đi thẳng vào vấn đề. Hãy chuẩn bị giúp tôi các thiết bị cho nhà vệ sinh và phòng tắm. Chủ cửa hàng hỏi, anh có danh sách không? Ali đáp, có, nhưng sau đó anh hơi ngập ngừng. Tôi có một việc muốn nhờ. Liệu tôi có thể thanh toán bằng séc thay vì tiền mặt không? Sau đó tôi sẽ gửi tiền vào ngân hàng. May mắn, chủ cửa hàng đồng ý. Được, không vấn đề gì. Ali thở phào. Vậy tôi sẽ đưa anh một tấm séc. Bây giờ chúng ta chọn thiết bị. Chủ cửa hàng nói, hãy chọn theo kinh nghiệm của anh. Đưa tôi danh sách trước. Ali còn hỏi, anh có quen ai có thể lắp đặt những thứ này không? Chủ cửa hàng đáp, có, chúng tôi sẽ liên lạc với anh. Trong lúc Ali chỉ quan tâm đến giá cả và công năng, Parisa lại để ý đến vẻ ngoài của các thiết bị. Cô nói, chúng ta nên chọn vài món màu vàng. Trông đẹp lắm. Ali nhìn quanh. Ở đây có rất nhiều loại. Parisa tiếp tục, chúng ta cũng cần một chiếc gương. Ali hỏi, có nên mua loại nhỏ không? Parisa lắc đầu, không cần quá nhỏ, nhưng cũng đừng quá lớn. Ali cuối cùng nói, chuẩn bị đủ mọi thứ đi. Xong rồi chúng ta vào thành phố. Sau khi đặt thiết bị, Ali đưa Parisa đi mua thêm vài món đồ. Trên đường, Parisa lại nhìn đôi dép của mình. Dép em cũng rách rồi. Ali thở dài. Nếu khoản vay vẫn chưa về, có khi tôi phải bán xe để xoay tiền. Nhưng ngay sau đó, anh vẫn nhớ đến bà Hilda. Tôi sẽ mua cho bà một đôi dép mới. Parisa im lặng một lúc rồi bất ngờ nói, em xin lỗi về chuyện hôm qua. Em đã nóng giận. Mẹ em cứ nói những điều không hay nên mọi chuyện mới rắc rối hơn. Đây là một trong những lần hiếm hoi Parisa trực tiếp thừa nhận lỗi của mình. Ali không muốn kéo cuộc tranh cãi cũ trở lại. Anh chỉ nói, đừng để người khác can thiệp quá sâu vào cuộc sống của hai vợ chồng. Sau đó, anh gọi cho bà Hilda. Bà ơi, cháu mua cho bà một đôi dép nhé. Bà Hilda đáp, loại nào cũng được. Cúp máy, Ali lại nhớ đến mẹ mình. Tôi cũng nên mua cho mẹ một đôi. Bà đã vất vả suốt thời gian qua. Bà giúp chúng tôi rất nhiều. Dù đang thiếu tiền, Ali vẫn muốn dành một chút cho hai người phụ nữ lớn tuổi đã luôn ở bên anh. Trên đường đi, Ali ghé một cửa hàng rau. Anh nói, tôi cần 4 loại rau khác nhau. Nhưng nhìn số rau trước mặt, Ali lắc đầu. Rau này héo rồi. Chủ cửa hàng gợi ý, anh nên mua thêm ít trái cây. Ali đáp, chờ một chút. Tôi sẽ mua ở chỗ khác, cảm ơn. Rồi gọi, Parisa, đi thôi. Hai người tiếp tục đến một quầy giày dép ven đường.
Ali cầm một đôi lên rồi nói, đôi này không hợp với mẹ tôi. Parisa bảo, hỏi người bán xem. Chúng ta cần loại đế thấp. Ali lại nói, đừng chỉ chọn vì đẹp. Bà cần một đôi thật thoải mái. Anh cũng phải tìm giày cho chính mình. Tôi còn phải làm việc. Tôi cần một đôi phù hợp. Đi thôi, muộn rồi. Parisa nhìn một đôi khác. Đôi này không hợp. Ali nói, bà chỉ dặn mua loại nào thoải mái là được. Parisa lại chỉ, anh nhìn đi. Đôi này đẹp mà. Ali cầm lên kiểm tra. Nhưng chất liệu không tốt. Loại này dễ rách. Theo Ali, dép cho bà Hilda không chỉ cần đẹp. Nó phải bền và đủ thoải mái để bà đi lại cả ngày. Sau khi chọn được đồ, Ali và Parisa quay trở lại cửa hàng vật liệu. Ali hỏi, xin chào, đồ tôi đặt xong chưa? Chủ cửa hàng đáp, xong rồi. Ali nói, đưa tôi hóa đơn nhé. Người chủ hỏi, anh lấy toàn bộ số dụng cụ này chứ? Vâng. Anh định chở thế nào? Ali đáp, tôi sẽ buộc ống lên xe. Người chủ gật đầu, được. Ali nói, cảm ơn, nhiếp ảnh gia sẽ mang hóa đơn cho tôi. Tôi tin anh ấy. Người chủ chúc mọi người may mắn. Ali và Parisa chất toàn bộ vật liệu lên xe rồi quay về mảnh đất. Vừa thấy xe về, mọi người lập tức chạy ra giúp. Ali nói, tôi mượn toàn bộ số đồ này. Những thứ chưa dùng đến hoặc còn dư, tôi sẽ mang trả. Anh chỉ vào máy bơm. Đặt máy bơm nước vào trong phòng. Sau khi chuyển vật liệu xong, Ali mang túi dép vào lều. Anh gọi, bà ơi, cháu mua dép cho bà rồi. Nhưng chưa kịp nghỉ, anh đã lại nghĩ đến công việc. Cháu phải gọi thợ. Còn phải mua thêm gạch. Xong rồi mới vào ăn chưa được. Ali hỏi, mẹ đâu rồi? Bà Hilda đáp, mẹ cháu đang ở nhà Askan. Ali lấy đôi dép ra. Cháu mua cho bà đôi thoải mái nhất rồi. Dép của mẹ cháu cũng khá tốt. Anh bảo, bà thử đi. Chân mẹ cháu lớn hơn một chút. Rồi Ali lại gọi Parisa, dọn dẹp nhà cửa đi. Bà Hilda nói, bà phải mang dép vào. Bà còn phải rửa bát. Parisa bước đến. Con xả nước cho bà. Đưa bát cho con. Sau những cuộc tranh cãi, lần này Parisa chủ động giúp bà Hilda. Nhưng vừa rửa bát, cô lại quay về nỗi lo lớn nhất. Chúng ta phải xây nhà nhanh hơn. Không thể sống mãi trong căn phòng này. Bà Hilda nhẹ nhàng giải thích. Ali không có tiền. Nếu có thì nhà đã xây xong từ lâu. Bà còn tiết lộ, anh ấy thậm chí chưa trả hết một nửa tiền mua mảnh đất. Parisa thừa nhận, đúng, mảnh đất này rất đắt vì nằm gần thành phố. Cô im lặng một chút rồi đưa ra một quyết định. Nếu thật sự cần, con sẽ bán vàng. Bà Hilda lập tức phản đối. Không, con không nên bán vàng. Parisa nói, con không chịu nổi cái nóng này nữa. Bà Hilda lại nhắc, Ali đang đau đầu gối. Nó không thể làm việc quá sức. Nhưng Parisa vẫn nói, nếu cần, con sẽ bán vàng. Có lẽ sau những cuộc cãi vã,
Cô cũng bắt đầu nhận ra rằng việc xây nhà không thể chỉ đặt hết lên vai Ali. Bà Hilda cuối cùng nói, bà sẽ cố hết sức. Rồi bà tuyên bố, bà sẽ không can thiệp quá nhiều vào chuyện của hai đứa nữa. Nhưng sự yên ổn ấy không kéo dài bao lâu. Một lúc sau, một chiếc xe khác tiến đến khu đất, là bố của Parisa. Đi cùng ông là mẹ Parisa, Sefida. Bố Parisa vừa đến đã chào. Xin chào, đừng làm việc quá sức. Ali đáp, cảm ơn, xin chào. Nhưng khi nhìn thấy Sefida, vẻ mặt Ali lập tức thay đổi. Anh nói, Sefida không nên đến đây nữa. Bố Parisa ngạc nhiên. Có chuyện gì sao? Ali nói thẳng, bà ấy đã khiếu nại tôi. Bà ấy còn liên tục tác động đến Parisa. Tôi thật sự rất lo. Mẹ Parisa lập tức nói, chúng ta về nhà thôi. Nhưng bố Parisa không đồng ý. Không, tôi đang có khách. Ông quay sang Ali. Con cứ giải thích đi. Ali kể lại chuyện xảy ra hôm qua. Parisa đã đến đây cùng cảnh sát. Họ định đưa con về đồn. Bố Parisa sững người. Có chuyện gì vậy? Tại sao bố không biết chuyện này? Ai đã khiếu nại con? Ali đáp, Parisa làm theo lời Sefida. Bố Parisa quay sang con gái. Con gái, tại sao con lại đi khiếu nại Ali? Ali đang cố gắng xây nhà. Nhưng một căn nhà đâu thể xây xong ngay được. Askan cũng bước tới. Anh nói, Ali đã mệt mỏi và căng thẳng suốt thời gian qua. Parisa lại tiếp tục khiến anh ấy gặp thêm rắc rối. Ali nói với bố Parisa, vợ anh cứ can thiệp vào chuyện của chúng tôi. Mỗi khi anh không ở nhà, Sefida lại liên lạc với Parisa. Bố Parisa đáp, vợ tôi đã hứa sẽ không can thiệp nữa. Rồi ông nhìn con gái. Parisa, hãy nói thật trước mặt bố. Parisa lại nói, chúng con không có vấn đề gì. Nhưng rồi ngay sau đó cô thừa nhận điều khiến mình bức bối. Con không thể tiếp tục sống trong căn phòng này. Ali nghe vậy nói, tôi sẽ dùng toàn bộ số tiền còn lại trong thẻ cho căn nhà. Nhưng anh cũng không thể hứa sẽ xây xong ngay. Tôi cần khoảng 1 năm để hoàn thiện căn nhà. Bố Parisa nhìn mọi người rồi nói, chúng ta về thôi. Tôi còn phải đi làm kiếm tiền. Trước khi ông đi, Ali nhờ, hãy nói chuyện với vợ anh. Đừng để cô ấy tiếp tục gây rắc rối cho chúng tôi. Bố Parisa đáp, được, nhưng cô ấy không chịu nói thật trước mặt tôi. Ông nhìn Ali và Parisa rồi khuyên, làm ơn đừng khiến mọi chuyện phức tạp thêm. Ali còn trẻ, nhưng nó phải làm những việc nặng nhọc như một người đàn ông lớn tuổi. Ông chỉ vào mình, nhìn bố đi. Sau đó, ông dành lời quan trọng nhất cho hai người. Hai đứa nên ở bên nhau. Đừng vì người khác mà giận dỗi rồi làm tổn thương nhau. Rồi bố và mẹ Parisa rời đi. Không lâu sau, Ali lại quay về công việc. Ali gọi, bà ơi, mang dây điện ra đây. Bà Hilda đáp, được, bà mang ra. Ali nói, Askan có thể sửa bồn cầu. Parisa lại nhớ đến khoản tiền mà cả nhà đang chờ đợi. Còn khoản vay hỗ trợ kết hôn thì sao? Ali đáp, trước tôi còn khoảng 200 người đang chờ đến lượt. Nghĩa là khoản vay chưa thể về ngay. Anh nói, hiện tại tôi chỉ còn một ít tiền. Parisa im lặng rồi nói, em quyết định bán chiếc vòng tay. Ali nhìn cô. Số tiền bán vòng tay cũng chẳng được bao nhiêu. Nhưng Parisa nói, ít nhất cũng giải quyết được một phần khó khăn trước mắt. Ali vẫn không muốn. Tiền đó thật sự không nhiều. Parisa giải thích, em cũng muốn giúp. Đừng nghĩ em lấy cớ bán rồi sau này bắt anh mua chiếc khác. Ali đáp, không, tôi không nghĩ như vậy. Rồi anh nói, tôi cũng không muốn cãi nhau với cô nữa. Có lẽ cả hai đã quá mệt vì những cuộc tranh luận liên tục. Ali nói, chi phí xây dựng ở đây lớn hơn rất nhiều so với những gì chúng ta nghĩ. Tôi phải chờ khoản vay, hoặc phải bán xe. Có khi tôi còn phải đi vay thêm. Parisa lắc đầu, không, bây giờ chẳng ai dễ dàng cho vay tiền đâu. Cô nói, cuối cùng có lẽ vẫn phải bán xe. Ali nhìn đống vật liệu. Tất cả những thứ này đều đang phải mua bằng tiền vay mượn. Tiền công thợ, tiền cho chủ thầu, cát, gạch, vẫn còn quá nhiều khoản. Anh nhớ thêm, tiền kỹ sư cũng phải chuyển vào tài khoản. Parisa hỏi, vậy chúng ta phải làm sao? Ali lúc này đã quá căng thẳng. Im lặng một chút đi. Rồi anh nói, bây giờ đã sang mùa thu rồi. Chúng ta không còn nhiều lựa chọn. Parisa nhìn căn phòng nhỏ rồi nói, có khi đến lúc con em chào đời,
căn nhà vẫn chưa xong. Đó là nỗi sợ thật sự phía sau tất cả những lần cô thúc Ali xây nhanh. Tôi không thể sống cùng con trong một căn phòng tạm bợ như thế này, Parisa nói. Nếu cần, em sẽ về nhà bố một thời gian. Nhưng rồi cô lại tự hiểu. Có lẽ Ali sẽ không vui nếu em quay về đó. Bà Hilda lúc này vào can. Parisa, đừng vội vàng. Chúng ta không thể vay thêm tiền ngay được, bà nói. Bà lo chuyện này từ lâu rồi. Nhưng mọi thứ vẫn cần thời gian. Parisa vẫn không thay đổi. Không, căn nhà phải xong trước khi con em chào đời. Bà Hilda nhẹ nhàng giải thích. Hiện tại chúng ta không có tiền. Nhưng ai cũng đang cố làm việc. Parisa, cháu phải nhìn vào hoàn cảnh thực tế. Có lẽ vì quá mệt, bà Hilda bắt đầu xúc động. Ali nhìn thấy liền nói. Bà ơi, đừng khóc. Bà Hilda nhìn phần đất bị đào sâu trước mặt rồi hỏi. Ali, nền đất như thế này thì xây nhà bằng cách nào? Ali giải thích. Bà ơi, đất ở đây khá mềm. Kỹ sư quyết định phải đào móng sâu. Sau đó gia cố bằng gạch và xi măng. Anh nói, nếu làm như vậy thì căn nhà sau này mới không bị lún, không bị sập. Kết cấu mới chắc chắn. Đó cũng chính là lý do phần móng tốn nhiều tiền và thời gian hơn dự kiến. Ali quay sang Parisa. Cô cũng im lặng một chút đi. Rồi anh nhìn bà Hilda. Suốt thời gian qua bà gần như không được nghỉ. Bác sĩ đã dặn bà không được làm việc nặng. Trước mắt chúng ta cứ ở trong căn phòng này thêm một thời gian. Rồi anh nghĩ đến một phương án khác. Lát nữa thử nói chuyện với hàng xóm thêm một lần. Biết đâu họ đồng ý cho chúng ta dựng một căn phòng tạm trên phần đất của họ. Nếu được như vậy, mọi người ít nhất cũng có một chỗ ở ổn định hơn trong thời gian chờ nhà hoàn thành.